Xin chào các bạn thân yêu nha, mình là Uyên Bu đây. Đây là phần tiếp theo của vlog Đà Lạt lần trước là 3 ngày cuối ở Đà Lạt. Kết thúc của phần 1 là mình đi quán cà phê The Little Cottage. Thì sau cái quán cà phê đó là chúng mình check-in ở một cái homestay mới. Thì đây là homestay mà chúng mình sẽ ở trong 2 đêm cuối ở Đà Lạt. Từ cổng này đi xuống chỗ ngồi thì cũng bước qua khá nhiều bậc thang đó. Búp rau đẹp lắm mọi người ơi, rất đẹp luôn mà sao hôm nay vắng quá nhỏ. Cách bày trí ở đây thì hơi vintage một chút nhưng mà trang trí theo một concept rất rõ ràng, ấm cúng cực kỳ luôn. Bạn nào là tín đồ của Harry Potter thì nhất định phải đến quán này đó. Bây giờ cùng chúng mình vào trong chỗ order đồ uống nha. Nếu mà đi xuống dưới thì còn khu vực barbecue nữa nha. Ăn thịt nướng ở trong mấy cái lều vàng vàng ánh đèn ở dưới phía đồi á. Các bạn cùng mình chiêm ngưỡng một không gian được bày trí cực kỳ tỉ mỉ. Mấy bạn muốn uống gì lựa đi, mình mời nè. Búp rau cũng có thể gọi là một hidden cafe giữa sự nhộn nhịp của Đà Lạt. Nếu bạn đang có một solo trip đến Đà Lạt và cần một không gian để lắng nghe chính mình thì nơi đây đủ sự yên tĩnh dễ chịu với bạn. Nhưng không gian vẫn rất ấm cúng với những cuộc họp mặt bạn bè, với người thân, với gia đình. Mà nha, còn có nhiều góc trang trí rất là nghệ để cho các nàng thơ chụp hình đó. Một quán cà phê mà đẹp, rất đẹp mà tại sao lại ít người biết đến như vậy? Mình mong rằng sắp tới quán cà phê này được mọi người biết đến nhiều hơn nha. Đây là một quán cực kỳ xứng đáng để các bạn phải ghé ít nhất một lần vào mỗi chuyến đi Đà Lạt. Mình nghĩ rằng khi chúng ta càng lớn thì chúng ta sẽ hoài niệm về những điều đã qua, đúng không? Đây là một nơi mà chất chứa đầy sự hoài niệm. Mặc dù đây là sự hoài niệm của một ai đó khác thôi, nhưng mình tin rằng bạn sẽ tìm thấy được sự đồng điệu với bạn trong tâm hồn. Mình cảm giác là chú chủ quán ở đây là người rất là thích sưu tầm đồ cổ, là một người mà có niềm đam mê với những món đồ retro, vintage đồ đó, chứ không phải là sưu tầm để trang trí cho quán thôi đâu. Chắc chú mở quán chỉ để sống với niềm đam mê đồ cổ đó thôi. Tại sao mà mình biết là chú chủ quán thì mình sẽ kể một câu chuyện về kiếp nạn với người khác nha. Kiếp nạn của mình mang tên là đậu xe trên lề đường nhà người ta. Ê, nhưng mà quán nó vừa huyền bí vừa phép thuật, mà nó y học, mà nó khoa học, mà nó sinh học tùm lum hết á. Mình đậu xe là mình đậu hơi sượt lên trên một xíu chứ không phải là ở giữa nhà người ta đâu. Mà nhà đó rất là rộng, nhà đó 4 mặt tiền ghép lại luôn chứ không phải là nhà nhỏ mà mình đậu chận hết nhà người ta lại. Xong lúc gia đình chú đó về, cái thấy xe mình đậu vậy á, cái gọi nhân viên. Xong rồi bạn nhân viên mới kêu mình lên dời xe đi. Lúc mà mình dời xe thì chú đó không nói gì mình hết, mà chú la bạn nhân viên á, trời, chú mắng bạn quá trời. Chú cứ đòi gặp chủ quán, chú nói là chú không giải quyết qua nhân viên, phải cho chú gặp. Mấy bạn nhân viên ở Búp Rau cực kỳ dễ thương luôn. Một hồi mấy bạn xin lỗi quá trời, trong khi là lỗi mình là mình đậu xe nhà người ta, nhưng mà mấy bạn lại xin lỗi, nói là do mấy bạn không hướng dẫn mình chỗ đậu xe, không chỉ mình chỗ đậu xe để mình phải gặp phiền phức như vậy. Thì mấy bạn rất dễ thương. Một hồi sau khi mà chú đó chạy xe vô nhà thì chú chạy vào cái cửa mà không phải cái cửa mình đậu. Ví dụ nha, nhà của chú là cửa 1, 2, 3 đi, thì mình đậu ở sượt lên cái cửa số 3. Chú vào ở cái cửa số 1 mà chú la bạn nhân viên quá trời luôn. Mình uống matcha latte 75.000 nha. Matcha latte thì mình thấy đánh chưa mịn lắm, còn hơi cặn một xíu. Cái lúc mà chúng mình đi về á thì ở phía trên chỗ ngồi uống thì còn một cái không gian khác nữa. Thì lúc đó chúng mình gặp chú chủ quán ở đó, chú kêu là từ từ rồi về, vô chụp đi, ở trong đây còn rất là đẹp nữa. Đi đến đâu cũng nhận được sự dễ thương của mọi người hết, mà lần đầu tiên bị như vậy thì mình cũng hơi một xíu nha.
Đây là một cái digital diary của mình nên là mình mới luyên thuyên kể chuyện như vậy. Nhưng mà bây giờ thì bỏ qua ha. Hôm nay chúng mình ăn tối ở một quán ăn bán đồ Hàn Quốc nha. Giá cả ở đây cũng phải chăng mà mỗi món ăn thì cũng vừa phải nên chúng mình cũng có thể thử được nhiều món ăn. Mình thì trước giờ rất là thích ăn đồ Hàn Quốc, đặc biệt là tteokbokki, tại vì mình rất là thích ăn tinh bột. Mình cũng không biết là ở đây có ngon hay không, tại vì mình ăn ở đâu mình cũng thấy vậy thôi, chưa ăn ở bên Hàn Quốc thiệt nên là chưa biết cái vị thiệt ra sao. Mình còn thích thêm chả cá nè, rồi bánh xèo kim chi, đó, rất thích. Đường vào thì không quá to nhưng mà đậu xe hơi vẫn vô tư nha. Một tiệm bánh nhỏ xinh nằm ở gần cái homestay mà mình ở. Sáng nay mình đi ngang qua, mình ghé vào mua một cái bánh kem nhỏ với vài cái bánh ngọt. Cơm trưa ở đây thì bán theo phần nha, phần ăn cố định là 55.000 cho một người. Trứng chiên với canh chua là chúng mình gọi thêm, không có bao gồm trong khẩu phần ăn cố định. Tuy là cơm phần nhưng mà khi bê lên thì mọi người để chung như là ăn cơm gia đình vậy đó. Hèn chi lên Đà Lạt bạn nào cũng thích ăn kiểu cơm mẹ nấu này hết. Mình đậu xe quay đầu ra nhưng mà ở trước cái cổng này mình ve xe sát cửa quá mà mình cần lấy đồ ở trong cốp xe nên là không có lấy đồ được, cứ đang loay hoay xong rồi một chị quản lý ra mở cái cổng để mình lấy đồ trong cốp xe ra được á, dễ thương quá. Mình quay menu tiếp nè cho mấy bạn lựa món đó mình mời. Bây giờ thì trời cũng đang mưa lâm râm á nên mọi người có thể thấy là màu trời không có trong lắm. Những gốc ở thơm thì thơm mọng, có cây xanh, có hoa thơm nhưng mà hôm nay hơi thiếu nắng vàng. Căn nhà gỗ thì có 2 tầng, tầng dưới thì rất là đẹp luôn mà hết chỗ ngồi rồi nên là mình cũng không có tấm hình nào ở chỗ đó hết. Bây giờ cùng mình lên trên tầng trên để tìm chỗ ngồi nha. Tìm chỗ ngồi có chỗ yên vị để đồ một cái là anh chị em mình đi tác nghiệp liền. Bên trong nhà hơi tối thiếu ánh sáng nên là mình cũng không chụp hình ở trong đó. Các món nước ở đây cũng không đa dạng lắm nha, loanh quanh 10 mấy món thôi à. Ở đây mình chọn uống trà vải có giá là 80.000 nha. Trà vải ở đây gọi là thơm ô hoa, cái tên nghe lạ ha. Đi đến đâu thì mình cũng lấy máy ra quay phim lại hết, tại vì mọi khoảnh khắc đi qua đối với mình đều trân quý hết. Sau chuyến đi này mình ít chọn những cái nơi mộc mạc mà có view để ngắm hoàng hôn như mấy lần khác ha. Một sự trùng hợp trong chuyến đi này là đa phần những quán mình chọn là những quán có thiết kế được lấy cảm hứng từ đồng quê châu Âu, mang dáng vẻ cottage rồi vintage này kia thôi. Ê mấy bạn ơi, tôi đọc cái chữ tage nó nặng nề vậy đó, thông cảm nha, đừng ai quánh giá nha. Nếu mà chiều nay trời hỏng mưa thì chúng mình có thể ngồi được ở ngoài sân vườn đó, đã dữ lắm. Ngoài cà phê ra thì còn một nhà hàng brunch nữa nha, mà đợt này chưa thử được, chắc phải quay lại quá. Chuyến đi này mình hỏng vội vã không đi được nhiều nơi nên là chụp hình đã đời xong vẫn có thời gian ngồi lại nhâm nhi. Bé em mình nó đang thả dáng đó, mọi người thả like nha. Ê, cùng xem mấy tấm hình mà mình chụp được ở Thơm nha. Trong mơ mùa thu đi qua, trầm hương gửi bóng sáng lại khuất xa, đã lặng tiếng dương cầm gió mang mùa đông khép lại, để cô đơn sẽ đã tìm ai. Giờ ta như mong chôn sâu nhân gian, người nơi sương khói. Về homestay tắm rửa chuẩn bị make up lại xong sau đó chúng mình đi Blue Dream Bread. Có một vlog Đà Lạt của mình hồi Tết năm nào đó mình đi Blue Dream nhưng mà ngày hôm đó thì quán đóng cửa nên là mình chưa có cơ hội đi. Rồi xong sau đó thì cái quán nó bị cháy nên là vẫn chưa có cơ hội đi. Mình rất mê cái quán cũ nha. Tuy là cái quán mới này nó cũng rất là đẹp nhưng mà sao mình thấy mấy bạn chụp ở quán cũ á, cái không gian nó phải gọi là nó rất là vậy đó. Mình chuẩn bị quay menu nữa nè, bạn nào uống gì lựa đi. Trời đất ơi, tủ bánh croissant nhìn đã he. Order đồ uống, rồi order bánh xong thì đi xuống dưới sẽ có một không gian rộng rãi để ngồi. Ý là phía dưới đây nó đẹp nhưng mà sao mình thấy mấy cây xanh này nhìn nó kỳ quá mọi người. Bạn nào mà mê các loại bánh mà xoay quanh cốt ngàn lớp á thì nên đến Blue Dream nha.
Em mình có gọi một cái pistachio croissant nhưng mà mình chưa ăn thử croissant ở đây luôn nên là mình không biết nó sao hết. Mình chỉ ăn mỗi cái bánh su kem, bánh su Nhật Bản thì phải. Mình đọc tên ở trên tủ bánh thì mình chỉ thấy thích mỗi Oreo cream thôi. Nhưng mà vị đó hết mất tiêu rồi nên là mình chưa có cơ hội thử croissant ở đây luôn. Uổng he, tới đây rồi mà lại không ăn thử được tại vì nó dường như là linh hồn ở đây đó. Ê, nhưng mà Blue Dream Bread có ở Sài Gòn đó, các bạn nào ở Sài Gòn không? Có muốn đi ăn bánh, muốn đi chụp hình thì liên hệ tôi liền, tôi sẽ đi với mấy bạn, tôi chụp hình cho mấy bạn luôn. Ở trong cái khu vực trưng bày bánh á, có một cái bàn ngồi ngay ô cửa sổ rất đã luôn. Bạn nào mà đi một mình hay là đi ra đây để đọc sách á, thì ngồi ngay cái bàn ô cửa sổ đó nha. Mọi người bước vô trong cái khu vực này nha là mùi bánh, trời ơi, nó đã, nó thơm. Ở đây mình không có chụp hình, mình chỉ có quay phim vòng thôi. Trời ơi, biết đi Blue Dream nên là mình đã lựa một bộ đồ mà nó retro, nó Hồng Kông một xíu he, màu đỏ rồi hoa nhỏ. Gia đình mình có gọi một bình trà cho 2 người nha, chỉ 100.000 thôi à. Bình trà đó là trà gì mình quên rồi, mấy bạn có nhớ giùm mình đi. Xong rồi chúng mình cũng có gọi thêm mấy cái loại nước uống khác nữa. Mình thì có gọi thêm tiramisu coffee, rất nên thử nha, đã lắm. Tiramisu coffee thì có 55.000 thôi, rất nên thử nha mọi người. Ngày cuối cùng ở Đà Lạt rồi mấy bạn ơi. Ngày hôm nay là chỉ chơi nửa ngày thôi là bắt đầu đi về nhà. Mình chọn Bình Bông Bụp vì muốn gặp bé Bông với bé Bụp đó. Nên là mình đến đây với tinh thần thoải mái thôi, không đặt nặng các vấn đề về chỗ ngồi, về view hay về thức uống. Nhưng mà tất cả đều ok nha. Không cần kỳ vọng nhưng mà quá tuyệt vời. Em thở nhẹ một sợi khói khiến bầu trời vỡ làm hai nửa. Nếu mà anh không tới thì cả đời đâu còn ai sửa. Đốm lửa đỏ trên đầu thuốc rơi vào gạt tàn như thể sao băng. Hồn anh như lạc đàn ở giữa bạt ngàn gốc rễ bao quanh. Xin lỗi vì lòng hơi say, trong đầu thì đầy chánh choáng. Cảm ơn những nỗi buồn vì đã đưa đôi chân này đến quán. Anh biết là nếu đêm tàn sẽ kéo thêm ngàn suy nghĩ miên man. Nên... Cái bánh kem này mình mua là mình nghĩ là chị em mình sẽ chụp hình bánh kem với nhau này kia. Bé em mình đi đến đâu nó cũng xách cái bánh kem từ xe xuống để tìm chỗ cho hai chị em chụp hình, mà cuối cùng chưa bao giờ lấy ra để chụp hình luôn. Hai chị em mình lại tiếp tục mang cái bánh kem này về nhà ở Bình Dương. Xong sau đó là ngày hôm sau thì mình có công việc ở Bến Tre với Trà Vinh á, thì mang nó xuống tới Bến Tre rồi mang xuống Trà Vinh luôn. Nói chung là cái bánh kem này nó đi với chị em mình qua bao nhiêu tỉnh thành luôn. Cái cuối cùng vẫn không ăn được và vẫn không chụp hình được luôn. 20 là khi mà ta cùng trao nụ hôn bằng sự non nớt. Ta nuôi tình yêu của ta bằng những mộng mơ khi vừa 21. 22 gánh nặng cuộc sống đè lên vai ta. Và khi vừa bước vào năm 23 là những nụ hôn cung dân thưa thớt. Mặc kệ hết thế giới. Bình Bông Bụp xong rồi chúng mình ghé qua chủng viện Minh Hòa. Nhưng mà mấy bạn ơi, chủng viện là chỗ tu của các thầy bên đạo á, nên là mấy bạn đến đây thì mặc đồ kín đáo, mặc đồ lịch sự một xíu ha. Mình thấy nhiều bạn chụp hình ở đây á đẹp nhưng mà đồ hơi cháy một xíu, hơi không hợp nha. Nên là đến thì mình chọn trang phục cho nó phù hợp, với cả mình giữ sự im lặng, giữ sự trật tự thì sẽ được vào chụp thôi. Cùng nhau quỳ dưới chân Chúa cao xa, xin cho đôi mình suốt đời có nhau. Vang trong đêm lạnh lời ca Thiên Chúa, khẽ hát theo câu đêm thanh. Cũng trễ rồi đó, cũng chiều muộn rồi, tính đi về rồi, nhưng mà thôi ghé vô ăn phở một xíu ha. Lại là Artist Phở, tiệm phở Artiso nữa nè mọi người. Hôm nay mình không ăn bấu xì dùn nữa, mình ăn phở nạm thôi hay sao á. Trời bên ngoài cũng đang mưa nữa, ăn phở là tuyệt vời. Còn có thêm một ly trà sữa Thái xanh nữa nha. Mình muốn uống trà sữa Thái đỏ nhưng mà hết mất tiêu rồi. Bây giờ thì mình chạy ra đèo Ren nha, mưa mịt mù luôn. Mình thì là người lái xe, thằng em trai của mình nó ngồi bên cạnh ghế phụ với mình. Thì mình nhờ nó quay clip cho mình, quay đường phố, quay này quay kia, quay luôn mình mà sao nó quay gì kỳ lắm. Đợi tới đoạn quốc lộ 28B nha, mình kể chuyện mình thấy tai nạn cho nghe.
Hay bây giờ mình ghép nhạc vô cái đoạn đèo Ren này đi ha, tại vì cũng không còn gì để nói hết. Giờ thì em đã can đảm để rời xa anh rồi. Đừng khóc nhé anh người ơi, dù rằng đường mình chung đôi, em từng ngỡ sẽ dài. Người ta yêu nào đâu cứ phải bên nhau đến cùng. Giờ thì em đã can đảm để nhìn anh mỉm cười và cảm ơn anh ngày qua, dù điều này làm em đau hơn cả tới thiên đường. Đoạn này có tai nạn mọi người ơi. Có một chú dặn mình là lái xe cách xa xe trước ra cho an toàn nha, đừng có chạy gần. Trời, chú dễ thương quá, cảm ơn chú. Theo như sự nhiều chuyện mà nhìn ra ngoài của mình á, thì mình thấy tai nạn xảy ra giữa xe tải với xe hơi. Xe tải thì đang ở hướng đổ đèo đi về giống như mình, còn xe hơi thì đang ở hướng đi lên. Chỉ có một chiếc xe hơi bị đụng thôi, nhưng mà có khoảng 2-3 chiếc đó dừng lại đợi, thì mình nghĩ là gia đình đang đi Đà Lạt chơi với nhau ấy. Đi du lịch với nhau mà xảy ra chuyện này thì hơi buồn ha. Nhưng mà mình thấy thì không có ai bị thương hết thì cũng đỡ ha. Cái vlog phần 1 á, mở đầu cho chuyến đi Đà Lạt thì mình dặn mọi người là nên đi quốc lộ 28B trước khi trời nó tối. Nhưng hôm nay mình chưa đổ xong đèo, chưa đổ được nửa đèo thì trời đã sập tối mất tiêu rồi. Ta sẽ đi hết những nơi ta từng đi, nói với nhau những gì cả hai đã từng nghĩ. Ta sẽ ăn hết những món em từng thích, nên em ơi ở lại nhé đừng đi. Kể với nhau những gì sẽ ra thời gian qua, sẽ không sao đâu em đừng buồn mà. Tất cả lỗi lầm là đều do anh cả. Anh đã nhận hết rồi nhưng rồi vẫn phải xa. Anh từng cho phép bản thân mình không yếu đuối, để rồi nhận ra anh từng sai quá nhiều rồi. Nhưng khi bên yêu thương khác anh không nổi. Mình đi cao tốc nhưng mà mình không đi thẳng đến xa lộ Hà Nội, mà mình chọn rẽ qua bên Dầu Giây, bên Long Thành gì đấy, mình không nhớ rõ nữa. Thì mình có ghé qua một cái trạm dừng chân. Trời ơi, mình mê cái bánh snack đậu xanh nước dừa này lắm, cả một tuổi thơ của mình đó.